mọi thứ đến với chúng ta gọi nó là khó khăn hay chúng ta gọi nó là thử thách, cơ hội hay sự thất bại, nó là do cái cách bạn nhìn nhận vấn đề đấy thôi. Cho nên ý, nhiều khi cái khó khăn trước mắt nó lại là một cơ hội. Nếu mà thấy đường đi đang dễ dàng ấy thì là đang xuống dốc đấy. Còn đường đi mà đang khó khăn là bởi vì bạn đang lên dốc mà. Khổ mới là nhân sinh, mệt mỏi mới là công việc chứ. Vậy nên ở trong bất kỳ hoàn cảnh nào chúng ta cũng phải thích nghi, chúng ta phải biết cân bằng cái nhịp sống này.